Đây, hai cây hoa chè này mới đưa từ rừng về đánh bầu rồi, để ươm cho nó sống. Đấy, cây là có hoa rồi, bên đằng sau này có thêm ba cây nữa, tí để cho mọi người coi sau nhé. Đây, đây ba cây nữa. Đây, những cây mới trồng đưa về trồng được 1 năm này, gốc này, gốc nó rất cao mà ngang tay tới 20 phân. Đây có mấy cây này, đây thấy gốc nó chưa, gốc nó chưa cạn này, nó lên nhánh này, ngọn nó đen xì luôn. Đấy, nó ra hoa đây rồi nhé mọi người. Xem hoa nào. Cái này cũng mới trồng được 1-2 năm thôi, nó có hoa rồi. Gốc cái này chắc là lấy cả cây trước, lấy cả cây cái to này. Để toàn là đào gốc về thôi, không không đánh bầu đâu. Gốc nó trước lấy ở trên đồi này này. Đấy, ở trên đồi này, gần nhà đưa về trồng cái là nó sống liền này. Đây mới được 1-2 năm thôi. Năm ngoái cũng có hoa rồi, năm nay vẫn đang có hoa, giờ nó có hoa. Đây. Nó ưa bóng, ưa mát. Thế nhá mọi người nhá, đây cái kia nó cũng có hoa này, hết pin chưa. Rồi, chào mọi người nhá. Đây những cây nhỏ của nó này.